Em ơi, anh đi câu cá tí nha. Anh đi câu nhanh rồi về nha. Bye bye, anh đi đây. Ok, đi cẩn thận đó. Bữa nay bày đặt đi câu cá đồ nữa. Ủa, sao đi câu cá mà không đem cần câu theo ta? Nói xạo để đi chơi chắc rồi. Cốc, cốc, cốc. Em ơi, anh về đâu nè? Cả có không em? Em thấy anh giỏi không? À, giỏi. Đi câu cá mà bỏ cần câu ở nhà. Anh câu bằng mắt hả? À, thôi chết rồi. Quỳ xuống. Anh xin lỗi nha. Tối nay cho ngủ gầm cầu.